All right, welcome to another anatomy physiology lesson. So we did this one last time. So this is anatomical position. Đây là cái gọi là vị trí giải phẫu. But then we'll move on to something called regional anatomy. So the anatomy of every single region. Mình sẽ nói về cái phần mà giải phẫu mà từng cái vùng regional anatomy. Giải phẫu từng phần. So the body is divided into two main regions, the axial and appendicular region. Nó nói là thân thể được chia thành hai phần chính. Nó là axial và appendicular region. So the axial region include the head, the neck and the trunk. Cái đầu, cái cổ với lại nguyên cái thân người, bao gồm cái bụng, cái ngực luôn á. Thì nó gọi là axial region. So axial So axial region include the head, the neck and the trunk. Trunks basically means chest and stomach. So let's see what the word axial actually means. Axial means relating to or around a real or imaginary straight line going through the center of an object that is spinning, or a line that divides a symmetrical shape into two equal halves. Or you look at anatomy here. Axial means relating to the imaginary line through the center of the body. Liên quan đến một cái đường tưởng tượng đi xuyên qua cái ngay giữa cái người á. Or relating to the axis, liên quan đến một cái trục. Axial, axis. Or axis also here means like a bone, the second of the small bone in the neck that form the spine and support the skull. Trong những cái xương nhỏ ở phía đầu á, ở phía cái cổ á, thì nó là cái xương mà tên là axis, xương thứ hai của cái cổ. Nó là một phần của cái cột sống và nó support, nó ủng hộ, nó giống như nó chịu lực cho cái xương sọ. It support the skull. But the word axial here means central, okay? Cái axial này nó có nghĩa là gì? Nó có nghĩa là nằm ở trung tâm đi. Bây giờ vùng trung tâm đi. Let's just understand it like axial. It's vùng trung tâm. Let's just say that in the center, okay, of the body. So head, neck, trunk. It runs along the vertical axis of the body. Nó chạy dọc theo cái trục dọc của cơ thể, trục chiều dọc của cơ thể. Vertical axis. So we also have the appendicular region. Appendicular, những ba nha. Appendicular. Appendicular region. So appendicular includes like limbs. So limbs means like 2 arms plus 2 legs. Appendicular, appendages or extremities. So appendicular, if you look at this word, appendicular. It means related to the arm or legs or part of the body that is joined to another part, such as the appendix. Nó là những cái phần mà phụ ra hoặc là những cái phần mà gọi là mang tính hơi bị thừa ra. Ví dụ như là cái appendix là cái ruột thừa chẳng hạn. Appendix is a little piece of the gut that is often get inflamed, you know, and you have to remove it. Nó thường bị inflamed và phải remove nó.
Okay, so appendicular means relating to arms or legs, okay? Or part about it is joined to other parts, appendix. So let's look at this word. Appendicular is an adjective. It means belongs to the arms or legs, and also another meanings. Part of body that's joined to another part, một cái phần của cơ thể mà nó được nối với lại một cái phần khác. Phần phụ thêm. Like for example, appendix, ruột dư, ruột thừa. Appendix, yeah. Appendix. Còn cái này là tính từ, this is an adjective, appendicular region. Những phần mà phụ. Why is it appendicular? Because if you lose your legs and your arm, you can still survive. But if you lose your trunk, your head or your neck, you die. Yeah. So appendicular region actually not extremely important, not vital, okay? Not vital, không quá thiết yếu cho sự sống. Nó không quá thiết yếu đâu, mất đi cái chân, mất hết chân, mất hết tứ chi, mất hết tay luôn vẫn sống được. Nhưng mà mất cái đầu, cái cổ hoặc là cái chân là chết chắc. Yeah. So if you get damage in the head, the neck or the trunk, you die very easily. But if you get injured in the legs or arms, it's okay, no problem. You can still survive. Vậy là axial region là important. Axial means like let's say the one in the middle, okay? Cái phần ở giữa. Yeah. Axial region or axis, cái trục giữa, like the main axis, trục giữa. Yeah. Cats, you see, my cats are jumping on the table over there. They're really bad cat. They knew that they did it wrong, but they still do it. Just a moment, please. Now, let's continue. So, axial region belongs to the axis, the main part of the body, cái phần chính của cơ thể, cái trục chính. Appendicular regions are just like non-essential, những phần không quá thiết yếu, like limbs, or things that are attached to other part of the body, like appendix. Hay những phần mà nó nối với lại những cái khác của cơ thể, ví dụ như là ruột ri, ruột dư, ruột thừa chẳng hạn. So we often call them appendages. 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 Appendages means like extremities. Tứ chi. Extremities. Tứ chi. Extremities. The body is also divided into smaller regions within those two main divisions. Ngoài hai cái sự phân định là phần chính và những phần phụ như vậy, nó còn được chia ra thành những cái phần vùng nhỏ hơn nữa. And then of course you have the table here. They summarize the body region are illustrated in this figure above. You can see a region of human body here. So there are several regions. Có rất là nhiều cái region mà mình đã nói đến của học bữa trước. There are several regions we talked about in the last lesson, like abdominal, vùng ổ bụng, vùng bụng, located below the ribs and above the hip, nằm ở bên dưới cái xương sườn và bên trên cái hông. Acromial, it's cái cục mà đây nè, this piece over here is called acromial, point of the shoulder, cái chỗ mà nó nhô lên của cái vai. Antebrachial. Ante before. Antebrachial is the branch that is above. Cái cành mà nằm bên trên, tức là cái
tay trước, tay trên, forearm. No, sorry, antebrachial, it's this one. Forearm is this one. Tay trước, tay sau. Cái tay này là tay sau nè. Tay trước là phần đi về phía trước. So this one is like before, going before, so antebrachial, and this is for these the brachial. Tay trước, tay sau. Antecubital. What is cubital? Cái đầu gối. Khuỷu tay. Elbow. The anterior surface of the elbow is antecubital. This one is here. Antecubital. Yeah. Antecubital is this one. Cái chỗ mềm cái này nè. This is the antecubital. But over here, nó nhìn giống cái đảo vậy á. Remember, it looks like old canyon. Ole something. Olecrano. Look like an old canyon. Okay, olecrano. Okay, like something like that. Okay, axillary, armpit, nut, brachial. Cái cành là gì? Là arm, là cái cành nhánh ra là cánh tay. Arm. Upper portion of upper limb. Cái phần mà nằm bên trên của chi trên, nó gọi là brachial, nó là tay sau á. This is brachial. This is antebrachial. Okay. Buccal. Buccal, cheek. Buccal. Calcaneal. Calcaneal, heel of the foot. Cái phần mà cái gót chân. Calcus is something with the that bone at the feet. That big bone at the feet, heel of the foot. Cái xương lớn nó nằm ở ngay cái chân mình á. Cái cục rất là lớn đó chính là cái gót chân. Calcaneal. Carpal. This is carpal. The wrist. Mà đằng sau này là không có tên nha. There's no name over here, but there's a name over here as a wrist. Carpal. Mấy người mà hay dùng máy tính đó nhiều á, cái chỗ này nó hay bị vấn đề. Ta có một cái vấn đề gọi là carpal tunnel. Carpal tunnel. Một bệnh gây ra ở cổ tay do dùng máy vi tính nhiều. Nó cái trạng thái nó có giữ nguyên cái trạng thái này. It's like they keep the same position for many hours, you know. So of course it hurts. Okay, carpal. Cephalic. Okay, so sorry, cephalic is the head. Cephalic. Cephalix, the head. Cervical. What is a cervix? Cervix. Cái nắp. No, I mean the word cervix itself, not cervical. Cervix. Tử cung. Sorry. Tử cung. Tử cung. Remember, it's related to the cervix. Tử cung, the cervix of the woman. And why it's related to the neck? Tại sao nó liên quan đến cái cổ? Why is it related to the neck? Why cervical? Tại vì nó có cái hình dạng hai cái trên bề ra và cái nó nhỏ xuống ở dưới. Nó giống như thắt cổ chai đó. It's like a bottleneck. It's like bottleneck. So it's why cervical is belong to the neck. Okay, very good. Okay, coxal. Coxal mean belong to the hip. Thuộc về hông, vùng hông. Coxal. Okay, crural. Let's look at the word crural. Crural là bắp chân. Crural là cái cục mà đằng trước này nè.
Like crural is the part in the front leg, like here, crural. Crural. And sural is the back. Ngoài bớt chân. Crural. Một cái là cái gọi là gì ta? Cái cẳng chân. Sural is basically this part when you have the muscle here. Sural. Yeah. In front we have crural. Okay, digital. What is digital? Ngón chân. Ngón chân, ngón tay nha. Fingers or Dạ, toes. They can be fingers or toe. Digital. Yeah. Digital. Okay, Yeah. femoral. Cái phần dài nhất, xương cẳng chân. Yes, what is it related to? What bone is that? Cái xương dài nhất, The thigh biggest bone. bone in the leg, what is that called? It's either femoral. Femurs. Femoral. Femurs. Femurs. It's femurs, I think it's called. Femur, sorry, femur. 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 It's related to the femur, so that's why it's called femoral. Femur, femoral. Yeah, femur. Femoral. Okay, next one is fibula. Or peroneal. Fibula liên quan đến cái fibus or something. Fibula. Side of the leg. Bên hông của cái chân. So fibula or peroneal is the side of the leg. Side of the leg. Bên hông của cái chân, fibula or peroneal. Okay, what is frontal? Frontal. Trên cái đỉnh đầu. Trán, vùng phía trước. Frontal. Okay, forehead. Okay, gluteus or gluteal. Gluteus or gluteal. Or the glute. Basically glute or gluteus. Gluteal thuộc về vùng mông. Buttocks, gluteal. Okay, hallux. Hallux. It's great toe. Cái ngón chân bự nhất nó gọi là cái hallux. The biggest toe is the hallux. But the other toe is called digital as well. Yeah. Chỉ có ngón cắm chân cái nó là hallux thôi, các ngón còn lại đều là digital hết. Yeah. Okay, inguinal. Vùng groin, vùng hạ bộ. Inguinal. Groin. Inguinal. Groin. Lumbar. Inguinal, sorry, inguinal. Những âm đầu á. It's first syllables. Inguinal, groin. Inguinal, groin. Lumbar. Ở phía sau cái xương sườn. No, lumbar là cái vùng mà lưng dưới, lower back. Cái vùng này hay bị đau lưng á, cái vùng này hay bị gọi là đau lưng, lúc mà đau lưng hay bị đau vùng này á. When you have a back pain, you often have pain at the lumbar region. So, when you encounter back pain, it is often the lumbar region. Thường là vùng lumbar nó bị đau lưng, nó gọi là lưng dưới, lumbar. Okay, mammary. Vùng ngực.
What is mammary? Vùng ngực. Mammary, mama mẹ, má hoặc là vú. Yeah. No, Vùng chest vú. and breast is different. So it's a breast, okay? Mammary glands, tuyến sữa. Yeah, mammary glands, tuyến sữa. Mammary là breast. Okay, what is manus? Manus. Manual. Manus. Belong to the hand. Manual. Manus. Cái đó là vùng vú luôn Bàn hết tay. em. Manus là bàn tay. Manus or manual. You know manual labor, lao động chân tay. Yeah. Okay, manus. Okay, mental. This is not like related to the mind. Cái từ này là cái từ dễ bị hiểu lầm nhất. Mental is not belong to the mind in this case. This is the mental part. Cái Cái cằm. cằm, mental. So buccal is this one. Buccal. Buccal. Mental. Okay, nasal. Belongs to the nose. Nasal cavity. Khoang mũi. Cái khoang mũi. Nasal is belong to the nose. Okay, occipital. What is occipital? Occipital. Thùy Thái Dương. No, thùy thái dương là temporal nha. Còn cái Okay, what you're talking about temporal region, but now occipital is like here. yeah. Vị thị giác. Thị giác. It's the back of the head. Yeah. Sau cái đầu á. And olecranial. Old cranian. What is the old cranian? Olecranial. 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 Những cái gì mà thung lũng cũ. Cái đầu khuỷu tay. Back of the elbow. Cái phần đằng sau của cái khuỷu tay nha. The back of the elbow. Because here there's another name for it. What is that? Antecubital. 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 This is the olecranian. Olecranial. Olecranial. Yes. Antecubital. Okay, oral, mouth. Mouth. Orbital. Orb. What is an orb? Orbital. Orb. On orbital. Orbital. Mắt. Cái khiếu mắt. Cái khoang mắt. Cái cầu mắt. Cầu mắt. Orbital. Orbital means bony eye socket. This is eye socket, okay? Đây là cái cầu mắt thôi. Yeah. Okay, otic. Otic. What is otic? Tai. Vùng tai. Otis, otic means belonging to the ear. Very good. Now, palma. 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 Cái phần này. Palm. Cái phần trong lòng bàn tay. Lòng bàn tay, palma, palm of the hand. Very good. Patella. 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 Xương đầu gối. Đúng mà cái gọi là cái mà nó bảo vệ cái đầu gối đúng không? Cái cục mà ngay cái đó. Yeah. So basically it's the kneecap. The thing that protect your knee is called kneecap, but actually it's not protect anything. Nó chẳng bảo vệ gì cả. Mấy cái patella is a kneecap. Okay, pedal. Pedal. Pedal chân. Pedal. Yes. Pedal là gì? Ngón chân. What is pedal? Vùng chân thì chị vùng chân, vùng bàn chân. Pedal, tại vì pedal có 5 cái: tarsal, calcaneal, digital, parental and holus. Yes, pedal there are 5 things.
Hallux is the biggest toe, cái ngón chân bự nhất, and other digital, yes. And we have also what? Tarsal. Yes, tarsus. Nó là cái vùng mà 7 cái xương mà tạo thành nên cái đống đó. There's a 7 bone that create something tarsus. Okay. And calcaneal là cái khuỷu chân. Calcaneal, calcus, digital. What is planta? Planta. Planta is basically sole of the foot. Nó là cái Okay, this is calcaneal. Calcaneal là cái cục khuỷu chân nè. Còn cái planta là cái lòng bàn chân này phải. Yeah. Planta basically is the sole of the foot. Cái lòng bàn chân. Plant. Let's just say that planta, you plant your whole body there. Nó là cái chỗ mà chịu lực nguyên cả cái người luôn. So planta is where you plant your whole body weight there. Trồng nguyên cả cái trọng lượng cơ thể lên đó. That's where you plant your whole body weight there. Planta. Okay, what is pelvic? Pelvic. Em chưa nhớ ra cái pelvic. Vùng mông. No, pelvis. Pelvis or pelvic. What is that thing that keeps the intestines there? Cái gì mà nó giữ cái đống ruột trong đó? Bao tử. Xương chậu. Cái bao tử nó không chứa gì trong đó, không chứa ruột đâu. Basically, it's nó là cái xương chậu, nó là cái chậu nó chứa nguyên đống ruột trong đó nha. Okay, that basically pelvis or pelvic. Xương chậu. Okay, what is perineal? Là cái xương. No, perineal is the region. Chúng ta không nói về xương bây giờ đâu, chúng ta nói về phần bên ngoài mà. We're only talking about the outer part of the body now. So what is a perineal? Perineum, perineum, peri, cái tiếp động ngữ peri tức là cái vùng mà ngoại biên. Peri means let's check this word out. Peri. No. Perineal, let's just say perineal is the region between the anus and the external genitalia. Cái vùng mà nằm bên ngoài của cơ thể, nó nằm giữa cái tầng sinh môn. Yeah, exactly, perineal. Between the anus and external genitalia, giữa cái hậu môn và cái cơ quan sinh dục ngoài. Okay. Pollex. Pollex is a thumb. Popliteal. Popliteal. Mềm. Pop, đúng rồi, mềm. Popliteal, back of the knee. Cái phần đằng sau của cái đầu gối, chính xác. Popliteal is this one. Cái phần mềm đằng sau đầu gối, đúng rồi. Pubic, pubes. Puberty, pubic, pube. Cái mu bàn chân. No, pubic là vùng mu, đúng nghĩa là vùng mà cơ quan sinh dục luôn á, genital region.
Yeah. Pube. Okay, sacral. Sacrifice. Sacral. Sacral. Sacrifice. Sacral. Cái vùng ở phía sau lưng, cái chỗ mà người ta đâm, cái chuyện mà người ta đâm vô cái phần đó là người ta chết á. Exactly, that's the xương cụt. Xương cụt. Sacral. Posterior, Sacral. posterior region between the hip bones. Cái vùng mà nằm đằng sau giữa những cái xương hông. Yeah. Yeah, that's a sacrum. There's a sacral bones or sacrum. Okay, that one. Scapula. Cái vảy. Yeah, scapula. You can remember it. It's a cái gấp cái kẹp á. Scapula is basically also like the tool. Scapula. Scapula, I think. Spatula. Oh, sorry, I forgot. This is a spatula, okay? But scapula is different. Scapula is the shoulder blade. Nguyên một cái lưỡi của nguyên một cái hình mà this is the whole scapula, okay? Nó như một cái lưỡi gì đó, cái lưỡi dao đó. It's like a whole knife blade, you know. Scapula, the whole big one. Scapula is a big one like this. Nó giống như một cái áo giáp vậy đó, để bảo vệ vùng lưng rồi đó. It's like a vest, a jacket to protect the upper back, bảo vệ cái vùng lưng trên. Scapula. Next one. Sternum. What is sternum? Ức gà. Ức. Xương ức. Sternum. The breastbone. Very good. Sural. Sural, and the upper it's bắp chân. Sural là bắp chân. đúng rồi, sural bắp chân, chính xác. Dorsal là bắp chân. Sural is this one, and then coronal and sural. Coronal is the upper, is the anterior. Sural is the calf, the posterior one. Cái nằm trước nằm sau. Crural and sural. Crural and sural. Okay. Tarsal. Tarsus. Tarsal. 7 cái xương nằm ở đâu? The 7 bone that belong to the xương gót chân. Yes, ankle, xương gót chân. 7 cái xương gót chân. Tarsal. Thoracic. Thorax. Thorax. Em không nhớ cái thoracic. Thoracic. Lồng ngực. Yes, chest. Umbilical. Mũi à? Không. No, umbilical. Umbilical cord. Umbilical cord. Umbilical. Dây rốn, vùng rốn. Umbilical is the belly button. Cái nút của vùng bụng nó gọi là cái dây, cái chỗ rốn á. Belly button. Or umbilical. Now what is vertebral? Vertebral. Đốt sống. Vertical giống hình dọc. Yes, very good. The spine. Very good. Alright. Activity 1, locating body region. You did it already. Okay, let's say directional term. Bây giờ nói về những cái khái niệm, nói về cái phương hướng. We talk about directional terms now. Directional terms. Những khái niệm về phương hướng. Okay, so you have a lot of them. So you have superior and inferior. Superior means above.
nằm trên. And of course inferior. Inferior means nằm dưới, below. Nằm trên, nằm dưới, superior, inferior. Superior, inferior. Trong nghĩa bình thường là superior là cấp trên đó. Cấp trên, inferior cấp dưới. Hoặc là những cái gì đó mà nó trội hơn hẳn về chất lượng so với những cái khác là superior. Chất lượng kém hơn hẳn cái khác là inferior. So when normally we say that something is of good quality, better quality than the others, we say superior than the others. But when we say something has a lower quality than others, we say inferior to the others. Superior. But in anatomy and physiology, superior and inferior only means above or below, okay? Trong giải phẫu các thứ thì là thực sự superior, inferior chỉ có mang nghĩa là nằm trên, nằm dưới thôi. These terms refer to placement of a structure along the long axis of the body. Cái hệ quy chiếu của nó lấy cái gì làm chuẩn? Nó lấy cái trục dài của cơ thể, tức là từ cái đầu đến cái chân. So the long axis of the body is like from the head to the toe. That's a long axis. That's a reference point. Đó là cái điểm là để làm dấu, làm hệ quy chiếu á. So superior is to the long axis of the body. Or inferior also to the long axis of the body. Làm sao biết được cái nào trên nào dưới? Là nó dựa vào cái vị trí so với cái trục chính của cơ thể thôi. Để biết được cái nào trên nào dưới. So like for example, the nose is superior to the mouth. Cái mũi nằm trên cái miệng chẳng hạn. And the abdomen is inferior to the chest. Cái vùng mà bụng thì là nó nằm dưới cái ngực chẳng hạn. Now anterior nằm trước, ở trước, and posterior is the back, ở đằng sau. Anterior, posterior, đằng trước, đằng sau. So in human, most anterior structures are those that are most forward. Thì nó nói là ở người đi, những cái cấu trúc mà nó nằm đằng trước nhất á, là những cái mà nó hướng về phía trước nhiều nhất. Like for example, the face, cái mặt. The chest, you know, it's point toward the chest. Cái ngực nó sẽ hướng về phía trước. And abdomen, cái vùng mà bụng nó cũng sẽ hướng về phía trước. Nếu mà bạn nào mập sẽ biết. If someone is fat, you see that those fat is just like getting out, you know. Nó sẽ hướng phía trước. All these structures, the face, the chest, the abdomen will be pointing toward. Nó sẽ hướng phía trước, anterior. Posterior structures are those toward the back side of the body. Những cái gì nó liên quan đến, hướng tới cái phần lưng của cơ thể, đằng sau của cơ thể. For instance, the spine is posterior to the heart. Ví dụ cái cột sống thì nó nằm đằng sau của trái tim chẳng hạn. Okay, posterior, anterior, đằng sau, đằng trước. Okay. Now we have medial and lateral. Medial. Belonging to the midline, toward the midline, hướng tới cái đường ở giữa cơ thể. Medial means to the midline, medium, you know, mid, ở ngay giữa. Middle, medial, middle, hướng tới cái đường ở ngay giữa. And lateral, it's lateral. Lateral là những cái gì ở đằng những cái gì mà xa cái đường ở giữa đó gọi là lateral. Lateral means
things that are away from the midline. Xa ra khỏi cái đường ở giữa cơ thể. Nó gọi là lateral. Lateral. Ok. Medio, những cái gì ở giữa. Medio, lateral. Ok. Medio, lateral. Xa ra khỏi cái đường giữa. Yeah. Là Gần giữa cái cái đường ở xương. giữa hoặc là xa ra khỏi cái đường ở giữa. Medium, middle, medio, Yeah. medio. Xa ra khỏi đường giữa. Yeah. Lateral. Lateral. Ok, medial and lateral. Two terms. Medial and lateral, medial, lateral, medial, lateral. Like for example, the sternum, the breastbone is medial to the ribs. Tức là cái xương ức thì nó ngay giữa cái đường đó luôn. The sternum actually belong right there at the midline, but the ribs it's a bit farther away from the midline. Cái xương sườn thì đương nhiên là nó sẽ hơi xa chút xíu so với cái đường ở giữa, nhưng mà cái sternum nằm ngay cái midline luôn, nằm ngay cái đường giữa luôn. So the sternum is actually medial because it's right there at the midline, but the ribs is a bit far away from the midline. So we say the sternum is medial to the ribs. The ear is lateral to the nose. Cái tai thì nó nằm ở đằng xa xa cái giữa so với lại cái mũi, lỗ mũi. Mấy cái term này nó chỉ miêu tả thì được miêu tả thì là nó coi như là con người ta đang ở vị trí giải phẫu nha, anatomical position nha, chứ không phải là nằm sấp, nằm ngửa, nằm kiểu khác đâu nha. So these terms are only, they assume that we are examining a person in anatomical position, okay? If they lie on their side, nằm ở phía bên lie on their side, nằm ở phía bên trái bên phải, if they lie on the side, or if they lie upside, that they lie on their chest. Nếu mà nằm ở trên cái phần ngực tức là nằm sấp. If they lie on the side or the chest, these terms do not apply, okay? You only apply it, you assume that the person is in anatomical position. Mấy cái term này chỉ áp dụng đúng khi mà cái người này đang ở vị trí giải phẫu thôi nha. But the next four terms pair are more absolute, so it means it's much more accurate and it can be applied anytime. 4 cái khái niệm, cặp khái niệm đằng sau này thì nó sẽ mang tính hoàn toàn xác định và chính xác hơn nhiều. Nó áp dụng mọi tình huống chẳng hạn. They apply in any body position, đó, vị trí cơ thể nào cũng được, ông ứng dụng được đúng. They consistently have the same meaning in all vertebrate animals. Cho dù cái con động vật có xương sống nào đi nữa, tất cả các con động vật có xương sống, nó đều có cùng ý nghĩa hết. Moment, I need to... Where's that? Đau họng hãy dùng kẹo Codatux. If you have any problem with your throat, use this one. It's actually quite good. You cannot find it in the drugstore. You have to buy it online, like Shopee or something. Oh really? It take a long time to receive? 2-3 days. Oh yeah. But actually, it's really good. This is German product. Codatux. Just search for Codatux and you can find it. It's weird that the pharmacies do not sell it, but this candy, it's really good. Nó mạnh hơn mấy cái bình thường luôn á. It's stronger than the other candy you can find in the drugstore. Now, so these 4 terms apply to any position, any animals.
So why superior and inferior we cannot apply to, like for example, a dog or a cat? Tại sao mấy cái term này mình không áp dụng với những con khác được, hay là những vị trí khác được? Sorry. Because why? Look at the dog here. This is the anterior of the dog, and this is the posterior of the dog. We think that the posterior would be the back, right? No, but it's not. Đối với con người thì là cái posterior nó mới là cái lưng. Nhưng mà đối với con chó thì posterior của nó là cái vùng mà đít của nó, cái vùng mông của nó. Cho nên là cái khái niệm posterior anterior này nó chỉ mang tính tương đối với lại con người và cái vị trí anatomical position này mà thôi. So to the dog, actually posterior is the bottom of that, but for human is posterior is the back. So you see, the term posterior, anterior, superior, and inferior also are only relative to human in anatomical position. For human, superior is the head, but for the dog, superior is the back. Đối với con chó thì cái phần bên trên nó là cái phần lưng của nó. Còn con người cái phần trên của nó là cái phần đầu. Nó kỳ vậy đó. So these four terms, superior, inferior, anterior, and posterior, are only applied to human in anatomical position. Okay. Also the same thing about proximal and also about medial and lateral as well, I think. Medio, Nói chung là lateral. 6 cái term này, medial nằm ở giữa, lateral nằm ở ngoài. Thì con chó nó cũng, cái khuôn mặt của nó cũng gần giống con người. I think so, because for the dog you have the midline, but the midline of the dog is a bit different compared to humans. Cái phần giữa con chó, cái đường giữa nó lại hơi khác. So I think all these 6 terms assume the person is in anatomical position, okay? It doesn't apply to dogs or any other animals. 6 cái term nó không áp dụng đúng cho những cái con mà kia. But these terms are absolute, okay? It applies to everyone, everything. Những cái term này thì nó là áp dụng để tất cả mọi con nha. Con gì cũng được. Vị trí nào cũng được. So, cephalad. Cephalad. Or cephalad, or we call it caudal. Okay, sorry. Cephalad means cranial. Cephalad cranial means like thuộc về vùng sọ, toward the head, hướng về phía đầu, hướng về phía cái đầu. Cephalad. Cephalus, cephalad. Ủa cái cổ là gì ta, quên mất tiêu rồi. What is the head? Cổ. Vùng cổ gọi là gì? The neck. Something related to cervix. Neck. Cái gì liên quan đến cổ tử cung nè? Cervic. Cervical. Cervical. Cervical, very good. But this is cephalad. Cephalad. It's the cranial, cái vùng mà đầu, cái đầu. Cephalad is the head. Toward the head or of the body. But caudal, hướng về cái đuôi. We humans, we do not have, we do have caudal, but that part has disappeared in our evolutionary past. Con người thực sự ngày xưa cũng từng có đuôi, nhưng mà nó đã biến mất trong cái quá trình mà tiến hóa của con người rồi.
So our caudal is actually at the sacrum or sacral bone, you remember? Yeah. Cái đuôi con người thực sự là nó kết thúc ngay cái chỗ mà cái xương cụt rồi, cái xương cùng Yeah. xương cụt rồi, sacral bone á, cái chỗ xương mà Yeah. dùng để hiến tế á. Yeah. So caudal means toward the tail, hướng tới cái đuôi hay là xương cụt ở con người. Caudal. Okay, cephalic, and caudal. Cái đầu, cái đuôi. Ôi trời, cái đầu hướng tới cái đuôi xong. Yeah. In the human this term. Okay. Trong con người thì cái term này nó được dùng mà một cách mà thay thế được cho cái từ superior bên trên và inferior bên dưới. Nhưng mà những con mà có 4 chân á thì là nó đồng nghĩa với cái đầu là nó sẽ là anterior phía trước, còn cái phía đuôi là posterior. So basically for humans, of course cephalad belong to the head is superior, but the one that is our used to be our tails, which is the sacral bones here, is the caudal part. But for the dog, cephalad is the one that is in front, so anterior. The posterior or caudal is the tail part. Okay. Cephalad, the head, caudal toward the tail. Okay, next one, it's ventral. Ventral and dorsal. Vùng lưng và cái vùng mà phía bụng. Ventral means belonging to the stomach or the stomach region. Thuộc về vùng bụng. Thuộc về vùng bụng nha. Ventral means the belly side. Thuộc về vùng bụng. Dorsal means thuộc về vùng lưng. Or back side. Anterior là ventral, còn posterior là dorsal. Yeah, for human anterior here it's ventral, vùng bụng, but dorsal is posterior here. But for the dog, the ventral regions lies lower, but the back region lies superior. Đối với con chó 4 chân thì là cái vùng bụng của nó lại nằm ở bên dưới, inferior. Còn cái vùng lưng nó là nằm ở bên trên, superior. Now, there you go. In humans, the term ventral and dorsal are used interchangeably with the term anterior and posterior. But in a four-legged animal, ventral and dorsal are synonymous with inferior and superior respectively. That's just what I explained. Nothing new. Yeah. Now, proximal. Proximal and distal. Proximal là ở gần. Proximata, proximal ở gần. Distal là ở xa. Ở gần. Ở gần cái gì? Ở gần cái thân. Ở gần cái thân người. Ở gần cái thân người. Proximal. Ở gần cái thân người hoặc là ở gần một cái chỗ nào đó mà được có kết nối. Ở gần một cái gì đó. So nearer to something or near to something. Near to something or near to the trunk.
Near the trunk or tusk. Proximal ở gần cái thân hoặc là ở gần một cái gì đó. Near to something or near to the trunk. Giống như cái ngón tay distal elbow. Elbow là cái Không biết học bài ngày xưa học về thận chưa ta? Have you learned about kidney before? Yeah, not yet. Okay, we have the proximal convoluted tubules. Proximal convoluted tubules. Remember that one? And distal convoluted tubules. Moment. Glomerulus. Yeah, this one. Cầu thận thôi mà. So basically, proximal convoluted tubules is very near to the nephron, okay? It's very near to that. It's very near to the glomerulus. But the distal convoluted tubules is after the loop of Henle. Remember these names? Loop of Henle. Fine, you don't remember. Here, take this. There you go. So when you look at the kidney, here's the glomerulus, cầu thận. And the one near to that glomerulus, it's called proximal convoluted tubules. Cái ống nhỏ xoắn mà ở gần cái gì đó. Ống nhỏ xoắn ở gần gì đó. So you see, proximal convoluted tubules is near to the glomerulus, right? Nó gần cái cấu trúc glomerulus này cho nên có tên là proximal gì đó. But this one is a loop of Henle. And then this one you have another tubule. It's called distal convoluted tubules. Ống nhỏ xoắn và ở xa. Nó xa cái gì? Nó xa cái glomerulus. This distal convoluted tubules is far away from the glomerulus. That's why it's distal something, okay? You understand it, right? Yeah. It can be near or far to something, okay? Nó có thể nó xa hoặc gần cái gì đó. Giống như cái DCT thì nó xa cái glomerulus. Yes. DCT is far away from the glomerulus, yes. But PCT, proximal convoluted tubules, is near to the glomerulus, yes. Yeah, okay, gotcha. Oh, good. Proximal and distal. Ở xa. Ở xa cái thân người. Further from the trunk. Hoặc là ở xa cái gì đó. Far from something. Distal. Okay, these terms are used primarily to locate various areas of the body limbs. Những cái term này được sử dụng phần đông là để xác định ra những cái vùng khác nhau. Cái vùng ở trên cơ thể, trên cái gọi là chi của cơ thể. For example, the fingers are distal to the elbow. Ví dụ những cái ngón tay thì là nó ở xa so với lại cái khuỷu tay. Yeah. The knee is proximal to the toe. Cái knee là cái đầu gối. Cái đầu gối thì là nó gần với lại những cái ngón chân chẳng hạn. Proximal to the toe. Interesting. Why did they say this? Moment. The knee is proximal to the toe. Really? I don't think so.
Đầu gối sao gần với lại mấy cái ngón chân người ta, vô lý. Mà tại sao cái finger nó lại xa với lại cái elbow, vô lý. This doesn't look make any sense. Why fingers are distal to the elbow but knees proximal to the toe? Cái finger á, xa với cái khuỷu tay thì nó hợp lý, nhưng mà cái đầu gối với nó hai cái đó giống nhau. I think it looks the same. The knee has to be distal to the toe actually. Yeah. Okay, if you say that the cephalus is next to the cervical, yeah, I understand that. Cái đầu nó cạnh cái cổ thì đương nhiên I understand that. Yeah. Okay, maybe it's a mistake with the book, I think. Có một cái lỗi với cái sách này, I think. However, this term may also be used to indicate regions closer to or farther from the head. Những cái term này cũng thể sử dụng để mà chỉ định những cái vùng nào mà nó gần với cái đầu hoặc là nó xa khỏi cái đầu. Yeah. Indicate regions of internal tubular organs, chỉ định những cái vùng mà nó của những cái bào quang mà nó có chia ống ra trong nội cơ thể, ví dụ như là cái hồi nãy thầy nói về cái thận đó. Like something I show you with a kidney, you know, internal tubular organs. Yeah. Internal, external. Tubular, tube, những cơ quan có ống ở bên trong cơ thể, internal tubular organs. Now, next one we have superficial and deep. Superficial thuộc về bề mặt, or external, nằm bên ngoài. Nằm bên ngoài, superficial, chứ không phải là nông nổi bề mặt đâu nha. In anatomy, superficial means outside, okay? External, nằm bên ngoài. Nằm bên ngoài bề mặt cơ thể. So outside, superficial, or we have deep, we have internal, nội bên trong. Nằm ở trong, nằm ở trong cơ thể, nằm ở trong, internal, inside, superficial, outside. For example, the skin is superficial to the skeletal muscles. Ví dụ da thì nằm bên ngoài so với lại những cái cơ bắp, skeletal muscles. Còn cái phổi thì ở trong cái xương. The lungs are deep to the rib cage. Cái phổi nó nằm sâu so với lại cái xương sườn. Of course, the rib cage is the one that protect the lung inside. So the lungs are deep to the rib cage. Cái xương sườn nó bảo vệ cái lưng đằng sau bên trong mà. Cho nên là cái lưng nó phải nằm trong của cái rib cage mới đúng. Alright. Okay, let's try this one. Activity 2. Practicing using correct anatomical terminology. Okay, let's look at this one. Number 1. The popliteal region. The popliteal region is something. Posterior. Popliteal. Cái vùng mềm mềm á, yeah. Đằng sau cái vùng nằm mềm nè. Popliteal, where is that? Vùng mềm là cái trong cái lòng bàn tay đó. No, no, no. It's not popliteal. Popliteal. Behind the kneecap is a popliteal. Yeah, cái vùng sau đầu gối. Yeah, so what is it? Anterior or posterior? Is it anterior or posterior? Posterior. Posterior. Cái thứ hai ở phía sau. Còn It's posterior, anterior very là good. Nó nằm đằng sau nha, posterior. Yeah, Okay, now the number 2.
The acromial region is something to the aortic region. We have medial or lateral. Acromial region is something to the aortic region. Lateral. Nó nằm ở xa trục, nó nằm ở xa cái giữa so với lại cái vùng tai. Cái vùng acromion là cái vùng cái cục này nè, cái cục này nè. This acromial region is this part. Acromial region is far away from the middle line compared to the ear region, right? So it's lateral. Yes. Nó ở xa cái vùng giữa so với lại cái vùng tai cho nên là lateral. Number 3, the femoral region. The femoral region is something to the dorsal region. Proximal or distal? Cái xương dài nhất. Distal. Distal. Cái xương dài nhất này nó nằm ở cái chân trên lận, cái chân dưới. Còn cái dorsal nó nằm ngay bàn chân lận, nó ở xa, nó cái xương femoral này. The dorsal actually quite far away. It's at the feet, but femoral is like upper leg. So they are distal to the dorsal region. Yeah. Okay, number 4. The bones are something to the skin. Deep to the skin. Very good. This is easy. Yeah. Now, next part is body planes and sections. Bây giờ để mặt cắt cơ thể và những phần nè. So we talk about body planes and sections. Những mặt cắt của cơ thể và những lát cắt. So the word sect means to cut. Cắt ra, you know. Yeah. So in English we have the word sector, you know. Sector, một vùng, a sector. Một cái vùng này tức là nó phân cắt ra. So it's divide a whole region into smaller sectors, you know. So cut it into smaller sectors. Một vùng. So section, mặt cắt. Section, lát cắt. Dissect. You know what dissect means? Mặt hai, cắt hai. Cắt làm đôi á. Dissect là giải phẫu. Phẫu tích. Dissect. Phẫu tích. Giải phẫu ra. Nhưng mà thực sự dissect, die là hai, sect là hai, sect là cắt làm đôi. Dissect means cut into two, but basically it means like you open up a person to dissect. Dissection, sự phẫu tích, giải phẫu, or cut into two. Okay. So you can see the body is three-dimensional, 3D. Cơ thể người là 3D, 3 chiều. And in order to observe its internal structures, often necessary to make a section. Thì để mà có thể quan sát được những cái cấu trúc bên trong của nó thì thường rất là cần thiết mình phải cắt nó ra, tạo những cái mặt cắt. Or cut. Section, you see, cut. When a section is made through a body wall or through an organ, it is made along an imaginary surface or line called a plane. Khi mà người ta tạo một cái lát cắt thông qua một cái gọi là cái bức tường cơ thể hoặc là thông qua một cái cơ quan của cơ thể, thì nó được tạo ra thông qua một cái mặt phẳng, tưởng tượng thôi, nó gọi là một cái plane. Mặt phẳng, nó thông qua một cái mặt phẳng tưởng tượng là plane. Okay. A section is named for the plane along with its cut. Thì một cái mặt cắt đó, nó được gọi tên dựa vào cái mặt phẳng mà nó được cắt. Anatomists commonly refer to three planes or sections that lie at right angle to one another. Bây giờ thường có 3 cái mặt cắt như thế này và nó sẽ vuông góc với nhau, 3 cái này.
So first we have a median plane. Median plane. Nó gọi là mid sagittal. Mid sagittal plane or median plane. Nó gọi là mặt cắt nằm giữa, mặt cắt ở ngay chính giữa người. Mặt cắt mà ngay chính giữa người luôn á. Like cut the person to half. Cắt người làm đôi á. Ví dụ coi phim kinh dị á. Nên nói chuyện ví dụ coi phim kinh dị á, cầm thanh kiếm cắt một người làm đôi á. It's like like when you look at horror movie when someone use a katana, con kiếm katana. Cut a person to half, yeah? Thus you have median plane. Mình sẽ có cái median plane, mặt cắt ngay giữa chính giữa người. Or we call it mid sagittal plane. Nó liên quan gì đến Sagittarius, cùng nhân mã nhỉ? Let me check. Why is it called mid sagittal plane? Interesting. Mid sagittal. Nhưng mà không hiểu tại sao nó là dùng cái chữ sagittal. I have no idea why it's called sagittal. Anyway. Cái từ sagittal này nó liên quan đến Sagittarius, cung nhân mã chăng? I'm not so sure why it's called mid sagittal plane, but we call them median plane, okay? Easy. Hay gọi nó là median plane đi. Mặt phẳng ở giữa, cắt người làm đôi. Okay, median plane is right there. Cut the person to half, okay? Median plane. And B, you have frontal plane. Moment. Frontal plane. Nó gọi là mặt cắt. Mặt cắt mà gọi là phía trước. Mặt cắt phía trước. Or coronal plane. Coronal. You know, corona means like the crown. Cái vương miện. The crown. But sometimes these names doesn't make any sense. Okay, coronal plane. Or frontal plane. Mặt cắt phía trước, frontal plane. Frontal plane. Mặt cắt phía trước. But I think the most common one is the most useful one is transverse plane. Thầy nghĩ cái mà nó hữu ích nhất chính là cái mặt phẳng cắt mà transverse này. Tại vì chụp CT các thứ nó toàn chụp theo kiểu này không à? Cắt lớp mà theo kiểu giống như nè. Nó đi từ trên đầu, tuốt xuống dưới tận chân, nó cắt lớp thành rất là nhiều lớp. I think in CT scan or CAT scan or any kind of scan, they scan using transverse plane from the head all the way to the legs. So transverse plane, mặt cắt ngang. Transverse, mặt cắt ngang, còn cái này là cắt dọc. Hai này là cắt dọc, còn này là cắt ngang nè. Transverse means like this one, okay? Cắt dọc, hai cái cắt dọc, cái cắt ngang. Transverse plane. Okay, this is a magnetic resonance imaging scan, MRI scan. Đây là một cái scan mà cộng hưởng từ á.
chụp hình ảnh cộng hưởng từ MRI của những mặt phát cắt cơ thể. So you can see here, if you cut this one a person to half, you should have this image. Nếu mình cắt cái người ra làm đôi, you should have this image. Mình sẽ được nhìn cái hình này. This is vertebral column, cột sống này nè. Intestine here, cái ruột ở đây. Rectum is here, cái này là cái hậu môn nằm đây. Tại vì khi mình cắt này là làm giữa, thì cắt này là cắt cái người làm giữa xong rồi mình cho nó nằm ra bên. Mình sẽ thấy được nguyên cái đống gì. If you cut a person to half and then she lies on her side, nằm qua bên hông, you will see that, okay, here, intestine and then rectum is there. Okay, now if you cut like this and she lies on her back, what do you have? Nếu mình cắt theo kiểu này, phía trước như này, xong rồi cổ nằm lên trên, nằm ngửa ra, thì what will you see? Nằm ngửa ra, you will see the heart here, right lung and left lung, phổi bên phải, phổi bên trái, cái trái tim nằm đây. Stomach is here, and liver is there, and spleen is over there. Cái lá no, spleen. Lá lách đúng rồi, spleen. Okay, with transverse plane, cái mặt cắt ngang thì sao? Transverse plane, you always see this one. Giống như cắt giả lụa đó. Well, like cutting sausage. Yeah. Like như cắt giả lụa, exactly. Nhiều lúc mình nói chuyện như Dexter. Sometimes I'm talking like Dexter or Hannibal Lecter. Học y riết hồi nói chuyện giống kiểu mà serial killer. Giống như cắt da lụa. Okay, sometimes you cut in transverse plane, it's gonna look like this. Đúng nghĩa là như cắt cục chả lụa luôn á. Dạ. Cái này là cái não. No. Không phải não đâu. What? Cái này là ngay cái chỗ này luôn, ngay chỗ này luôn nè. It's like liver, exactly here, exactly here. Cái gan, cái ngực. No, it's a bit below the chest, I think. Yeah. So you have the liver here. Đó, gan này, lá gan bự lắm. Yeah. Spleen here. Pancreas, tuyến tụy ở đây. Aorta of the heart. Cái này là cái động mạch mà chủ của tim. And you can see a lot of fat here. Subcutaneous fat layer. Những cái lớp chất béo sắp lại bên dưới. Cutaneous là vùng da, cái vùng mà dưới da chút xíu. Mỡ dưới da. Subcutaneous fat layer, it's the fat layer under the skin. And here the spinal cord. Mà thông thường mình sẽ thấy được là cái transverse plane nhiều hơn. I think normally you will see transverse plane a lot more. Tại vì nó thấy cả trước và sau. Sorry? Nó lúc mà cái mặt cắt transversal là mình thấy được hết luôn á. Cả trước cả sau. Yeah. Còn with transverse cái plane, you can see frontal, all the part. You can see the back and the anterior, posterior. Yeah. Yeah. Với lại còn một điều nữa đó là khi mình vô cái máy á, thì thường á, là nó cắt, nếu mà nó cắt theo kiểu này thì nó sẽ cầm cái máy bự hơn là một cái ống, xong rồi mình cho con người chui vô, giống như vậy. I think if you have a machine that do median plane or frontal plane, you need a bigger machine than when you do transverse plane, when it's just like a tube the person would just go through, you know. Yeah. Okay. So normally we see transverse plane more, I think. Note the transverse section is an inferior view. Chú ý là cái phần mà cắt ngang này nó là một cái nhìn mà nhìn bên dưới, inferior view, tức là nhìn từ dưới lên trên á. Inferior view means like you look from below her, not like from above, okay? Okay, so of course they use the banana here.
Okay, so you have sagittal plane. Người ta sẽ giải thích sagittal là cái gì nè. So sagittal plane runs longitudinally and divide body into right and left parts. Cái mặt cắt mà sagittal nó liên quan cái median. Tại vì sao? Nó chạy theo chiều dọc cơ thể. Và nó phân chia cơ thể ra những cái phần mà bên trái và bên phải. So divided to left and right part, just like that. Cut. If it divides the body into equal parts, right down the middle line of the body, it's called a mid-sagittal plane or median plane. Tức là nó có rất là nhiều những cái sagittal plane. Nó chia cơ thể ra trái, giữa, xong rồi phải. It's like there's a lot of sagittal plane that divide the body into like left, and then middle plane, and then right parts. There's a lot of sagittal plane, but if it divide the body into equal parts, so you right there in the middle, you call it mid sagittal plane or also median plane. Nói chung là có rất là nhiều cái mặt cắt sagittal nha. Nhưng mà nếu mà nó cắt ngay chính giữa luôn cơ thể thì nó gọi là median plane hay là mid sagittal plane. Frontal plane. Yeah, frontal plane. Sometimes called a coronal plane. The frontal plane is longitudinal plane. Nó cũng là một cái mặt cắt mà theo chiều dọc luôn. Longitudinal. Mình chỉ thấy được nửa trái chuối. Theo chiều dọc. Longitudinal is like vertical, I think. That divide the body on organ into inferior and posterior parts. Nó là cắt theo chiều dọc, cắt dọc, và nó chia cơ thể ra hoặc một cái cơ quan nào đó ra là cái phần trước, phần sau. Frontal là ra trước ra sau, còn cái sagittal là bên trái bên phải. Frontal divide the body into like anterior or posterior, but sagittal plane divide the body into left or right parts. Now, transverse plane is of course it runs horizontally, chạy theo chiều ngang. Nó cắt theo chiều ngang, cắt ngang. Runs horizontally, dividing the body into superior and inferior parts. Nó phân cắt cơ thể ra thành những cái phần nằm bên trên, nằm bên dưới thôi. Tại vì chọc theo chiều dọc mà, theo chiều ngang mà. Like cut into like upper or lower parts. So superior or lower inferior parts. When organs are sectioned, cut. When organs are cut or sectioned along the transverse plane, the sections are commonly called cross sections. Khi mà những cơ quan, cơ thể nó bị cắt trong cái kiểu mà mặt cắt ngang á, thì những cái mặt cắt, những cái lát cắt đó nó thường được gọi là cross section. Những lát cắt. Những lát cắt ngang đi, let's just say cross section, những lát cắt ngang, cross section. So basically it's also called transverse. Transverse section. Những lát cắt ngang, cross section or transverse section is the same thing. Now, well, right. You can see here, transverse section, cắt ngang cái trái chuối ra, like cut at the middle, like transverse cross section of a banana. And then you can see sagittal. This is sagittal. Sorry. No, not sagittal. Nếu cắt mà chia ra thành là
Cái này là frontal section. This is frontal section because you are separating into like front or back of the banana. Nó cắt theo cái kiểu mà frontal thì nó cắt ngay này, nó ra được cái chiều này, đằng trước đằng sau trái chuối. Right here you get this one, and right there get that one. Giống hồi xưa mà vẽ kỹ thuật á, cũng cắt giống kiểu này. Thầy có thích học vẽ không thầy? Sorry? Thầy có thích học vẽ không? Well, I like to draw. Yes, I do. Because Yeah. if you look at my science channel, you can see that I teach IMath, right? Yes. And then I draw a lot. I do. Yeah. I used to draw a lot when I was younger, but now these days I only draw like medical things. Yeah. And now I write my own book too. Viết được hai cuốn sách rồi nhưng mà chưa có xuất bản thôi. What are you writing about? My two books are basically moment here. When is it public? I think I'll publish in a month or something. Oh really? Here. I will buy it. There you go. Sách grammar English G1, sách vocabulary English V1. These are two of my books about English teaching. I already have the video on my IELTS channel teaching them. Okay. Well, and after I publish them, I'll continue to write like my third and my fourth book. Oh my god. It takes a long time to write a book. Maybe 1 year or a bit more. Okay. But for two books, 1 year is actually very, very fast to write. Yeah. Okay, now activity 3, observing section specimen. Nó kêu là activity này mình phải quan sát những cái phần được cắt nè. But I don't think this one I don't think they provide you with anything useful here. Go on. Không quá quan trọng này. Yeah. Body cavities. We can go now to wait, so now we study four times per week now? Yeah. Oh, I see. Do you think it's either 3 times a week is good? It's up to you. I think 3 or 4 is fine. Em muốn 3 hay là 4? I think I want to 3. Okay. Because I want to spend more time to study continue. Right. So with that in mind, maybe it's better to not have Friday, I think. Yeah, okay. Bỏ cái Friday ha. Yeah, bỏ cái Friday. So tomorrow because Friday I do gym and I'm really tired sometimes too. Okay, gotcha. Bỏ cái Friday đi. Yeah. And you already like paid me for 3 times per week only, right? Yeah, I pay for the 4 times a week. Did you? But I pay for the 4 times. Okay. 24 hours. Let's take the hour for easy for me. No. 24 hours divided by 4 weeks. It's 6 hours per week, which means 3 times only per week. Okay. Tức là em trả có 3 buổi một tuần thôi nha. Yeah. Okay, so let's go to body cavities now. Okay. Cavity. Body cavities. Body cavities là gì? Những cái khoang trong cơ thể. Những cái khoang trong cơ thể, tức là những cái đó là cái chỗ mà nó trống, nó hơi bị rỗng. Like these spaces are actually empty. And they are so let's say the axial region of the body
has the axial region, which means like the head, the neck, the trunk, and the axial region has two large cavities that provide different degrees of protections to the organs within them. Cái vùng đầu, cổ và thân của người nó là cái vùng, nó có hai cái khoang chính, hai cái khoang lớn mà nó cung cấp những cái mức độ mà bảo vệ, phòng vệ khác nhau với những cái cơ quan bên trong nó. So you can see here. Cái đầu, cái cổ và cái thân thôi. Just the head, the neck, and the trunk, axial region. So you have dorsal body cavity. Cái khoang cơ thể nằm phía lưng. Dorsal body cavity. So the dorsal body cavity can be subdivided into cranial cavity, khoang gọi là khoang sọ, which lies within the rigid skull and encases the brain, and a vertebral or spinal cavity. Nói chung là cái spine nằm đằng sau thì nó coi như là nó liên kết với cái đầu, thì cái đầu này cũng nằm đằng sau luôn. So basically the spine is at the back and it's connected to the cranium, the head. So this one is also considered to be dorsal as well at the back. So we have, what do we have here? Dorsal body cavity. Khoang cơ thể ở phía lưng. So we have cranial cavity, khoang xương sọ, which lies within the rigid skull and encases the brain. Khoang xương sọ thì là nó nằm ở bên trong cái xương sọ mà rất là cứng, và nó encases, nó bám xung quanh cái bộ não, encases the brain, đóng lại, khóa lại cái não cho bên trong. Encases mean like you lock, you surround it and you lock it inside. Khóa lại, đóng lại cái bộ não bên trong. And a vertebral or spinal cavity, nó gọi là khoang xương sống. Vertebral or spinal cavity, which runs through the bony vertebral column to enclose the delicate spinal cord. Of course, our spinal cord is also need to be protected too. Cái cột sống con người nó cũng là cái mà nó khá là delicate, nó khá là mỏng manh, phải không đâu? Nó cũng đáng được bảo vệ chứ. Cái khoang xương sống này nó chạy dọc theo cái bony vertebral column, cái cột sống đầy xương, bony vertebral column, để mà nó đóng lại, nó khóa lại, bảo vệ cái cột sống mà khá là dễ vỡ, mong manh. So the vertebral cavity contains the spinal cord and some other things too. Cái khoang này nó chứa cái gì? Nó chứa cột sống và nhiều thứ khác nữa, chứ không phải mỗi mình cột sống đâu. There's actually nerves running in there. Có những cái dây thần kinh nó chạy trong đó. And other things too. Okay, ventral body cavity. So what does the word ventral means? Ventral. Ventral là ở phía trước. Yes. Phía trước. Khoang cơ thể nằm phía trước. Very good. Dorsal, phía lưng, phía trước là ventral. It's like dorsal at the back, ventral at the front. Yes. Okay. So like the dorsal cavity, the ventral body cavity is subdivided. Sub là sub là dưới. Subdivided là được chia nhỏ ra thêm. To subdivide it. To subdivide something.
chia nhỏ ra thêm cái gì đó. Subdivided. The superior thoracic cavity is separated from the rest of the ventral cavity by the dome-shaped diaphragm. Bây giờ cái phần mà khoang ngực á, mà nó nằm bên trên đi, thì nó được phân cách ra khỏi những phần còn lại của cái khoang phía trước cơ thể bởi một cái gọi là cái cơ hoành diaphragm. So, thoracic cavity, khoang ngực. And then diaphragm. Diaphragm. Nó gọi là cái gì ta? Diaphragm là cơ hoành. Một cái cơ hoành ngay như đây. Okay, so basically thoracic cavity separated from the other ones by a diaphragm here. Cơ hoành đây. The heart and the lung located in the thoracic cavity are protected by the bony rib cage. Thì cái trái tim và cái phổi nó sẽ nằm trọn bên trong cái khoang mà ngực này. Và cái trái tim và phổi đó được bảo vệ bởi cái gì? What is a rib cage? Cái khoang ngực hả thầy? Rib cage. Nó là bộ xương sườn á. Rib là cái sườn, cage là cái khoang, giống như là một cái lồng đó, một cái lồng xương sườn. Bộ hoặc lồng xương sườn, like rib cage. Nó là bảo vệ vậy thôi, thực sự vốn mà chủ yếu nó bảo vệ cái gì? Bảo vệ cái phổi là chính rồi. Thực sự trái tim nó vẫn có cái phần mà nó nằm ra ngoài mà. Actually, the heart, some of the heart is outside of the rib cage, you know. I think the rib cage normally just protect the lung. Most of it is on the lung. The cavity inferior to the diaphragm is referred to as the abdominal pelvic cavity. Cái khoang mà nằm dưới cái cơ hoành thì được nhắc đến như là cái abdominal pelvic cavity. Nó gọi là khoang xương chậu và bụng. Nó gọi khoang xương chậu và bụng đi. Abdominal pelvic cavity, khoang mà có cái xương chậu và cái bụng á. This is called abdominal pelvic cavity. Thì mình nhắc đến cái xương chậu nữa. Abdominal pelvic cavity. Yes. Abdominal pelvic cavity. Although there's no further physical separation from the ventral cavity, some describe the abdominal pelvic cavity as two areas. We have superior abdominal cavity. So that's the area has stomach, intestine, liver, other organs, and lower than that we have pelvic cavity. So pelvic cavity, we have the part of the pelvis that contain reproductive organs, bladder and rectum. Một số người thì là người ta sẽ miêu tả cái này nó chia ra hai cái. Thứ nhất nó là cái abdominal cavity, chứa những cơ quan mà tiêu hóa, ví dụ như là cái stomach, dạ dày, liver, lá gan, intestine, những cái ruột, spleen, lá lách, pancreas, tuyến tụy. Và nó chia ra thêm đó là pelvic cavity, là cái khoang mà của cái xương chậu á. So pelvic cavity contain what? Cơ quan sinh dục, the sexual organs, reproductive organs, urinary bladder, nó gọi là cái bóng đái á, and rectum là cái hậu môn. Thì tức là nó thích thì nó chia ra làm abdominal pelvic cavity, hoặc là nó thích thì nó chia ra hai cái là abdominal cavity và pelvic cavity thôi.
Nó tùy vào người ta thích chia ra kiểu gì. Depending on what you want to divide it into, you know. Okay. Just that. Easy. Now, any question until here? Cái mà hai area abdominal cavity với lại pelvic cavity á thầy. Thầy nói lại cái đó một lần nữa được không thầy? Ngoài một số người thích thì họ chia ra là khoang bụng và khoang có cái xương chậu. Một số người ta chung với nhau thôi. Thành abdominal pelvic cavity. It's just a subdivision. If you want to divide that way, some other people they want to divide another way, you know. Trong khoa học đâu thống nhất đâu, nhiều khi đâu thống nhất đâu. Nói chung là thấy cái dorsal body cavity là ở phía sau, cái ventral body cavity là ở phía trước. Yes. Xong rồi mấy cái khoang bụng thì mình chia ra mỗi phần. Có abdominal cavity với lại pelvic cavity. True. Yeah, okay. Okay, now next move on to serous membrane of the ventral body cavity. Okay. So we have serous membrane. Serous membrane. What is serum? Serous. Serous. In relation to serum, it's a clear watery part of any liquid in the body. Cái phần mà nhầy, cái phần mà nó rõ, nó nhìn nó rõ ràng và có nước của bất kỳ cái chất lỏng, chất dịch nào của cơ thể. Màng nhầy đi, cứ gọi là màng nhầy đi. Serous membranes. Những màng nhầy. Những màng nhầy bên trong những khoang của cơ thể. Nói chung là bên trong mấy cái khoang đó thì nó sẽ có những cái lớp màng bên trong của nó. So if inside of the body cavities, of course you have serous membrane. It contains layers of that. The walls of the ventral body cavity and the outer surfaces of the organs. It contains the walls of the ventral body cavity and the outer surface of the organs. It contains are covered with a very thin double layer membrane called a serosa or serous membrane. Thì những cái bức tường của chính cái khoang vùng bụng, cái khoang trước luôn của cơ thể và cái bức tường của những cái cơ quan của những cái cơ quan bên ngoài, những cái bức tường ngoài của những cái cơ quan mà nó chứa trong cái khoang này luôn á. Ví dụ như là ý của nó là ví dụ như là cái dạ dày đi. Thì mình sờ vô cái dạ dày, cái phần bên ngoài đó nó có chứa serous membrane chẳng hạn. Ý là như vậy đó. So like for example, if you touch a stomach, the first layer that you touch the stomach, you can feel the serous membrane. Nó nhầy. You can see it. It's a serosa or serous membrane, màng nhầy. Cái serosa hoặc cái serous membrane. Cái serosa là lớp màng, ok, nó gọi là lớp màng. Lớp màng bên trong của mấy cái khoang đó, hoặc là cái cơ quan mà bên trong mấy cái khoang đó, xong rồi cái lớp ngoài cùng của mấy cơ quan đó nó gọi là serosa. Ok. Okay. Cho nên thầy mới cho ví dụ là cái bao tử nằm trong cái khoang này, xong mình sờ cái bao tử mình sẽ đụng cái lớp serosa đó. So I give an example of stomach that contains inside this cavity, and you touch the stomach, you feel the serosa or serous membrane. Now, the part of the membrane lining the cavity walls is referred to as the parietal serosa, and it's continuous with a similar membrane, the visceral serosa, covering the external surface of the organs.
within the cavity. Nó có 3 cái màng lận. There are actually 3 membranes: serous membrane, parietal, serosa, parietal serosa, and visceral serosa. So these membranes produce a thin lubricating fluid that allows the visceral organs to slide over one another or to rub against the body wall with minimal force, minimal friction. Thì có bao giờ tự hỏi là tại sao trong cơ thể mọi thứ nó sắp xếp rất là sát sạc nhau như thế, sát gần nhau như thế mà nó không gây ra cái lực ma sát làm tổn hại những cơ quan? Đó là nhờ 3 cái màng đó đó. Nó bám xung quanh tất cả các bào quang luôn. So basically the 3 serosas surround all the organs inside of these cavities. So that's why organs can just rub against each other. Nó đè lên nhau hoặc là nó trượt lên nhau. It slide after each other without any problem, without any friction. Nó có một cái chất dịch mà gọi là để làm cho nó trơn, bôi trơn rất là mỏng. Nó cho phép những cái cơ quan nội tạng, visceral organs, so visceral organs, những cơ quan nội tạng, to slide over one another, to rub against the body wall with minimal friction. Nó có thể trượt lên nhau, hoặc là nó trượt lên, hoặc là nó đè lên, nó trượt lên cái tường của mấy cái khoang này mà với cái lực ma sát thấp nhất có thể, bôi trơn mà. Cho nên nó đụng vô cơ thể bên trong nó nhớt nhớt lắm. So basically, if you open up the body, it's actually quite, it's Vậy quite là ba cái watery chất inside. Sorry? 3 cái chất nhờn, cái đó là serous membrane, parietal, serous, Parietal. and Okay, we have 3 things: serosa, parietal, Yeah. serosa, and visceral serosa. Okay, 3 Okay. things. Hình như cái này là khi mà mình lớn tuổi thì mình không có sản xuất cái chất này ra No, nhiều that's được not đó. the thing you're talking about. Cái mà em đang nói tới nó chính là cái phần ở khớp, còn cái này không hề liên quan đến khớp nha. Yeah. You're talking about like the fluid at the fluid at the bones is called synovial fluid. Dịch khớp. Synovial fluid. It's something else. It's not related to this one, okay? Không liên quan, không liên nguyên. Yeah. Okay. Now, so you can see that here the cavity are also divided further. Chỗ này mấy cái khoang nó cũng được chia ra thêm nữa nè. So the thoracic cavity, you can see it. It's divided further, subdivided into pleural cavity. So pleura là màng phổi. So it's the membrane of the lung. Cái màng của phổi. Pleura. So pleural cavity nó gọi là khoang phổi, khoang màng phổi hay khoang phổi. Pleural cavity. You also have something called mediastinum part. The mediastinum part. So media, it's the medium, the heart. Trái tim á, media. Tại vì sao? Tại sao nó là ở giữa? Tại vì ta nói là tâm
tâm là ở ngay giữa, trái tim là ở ngay giữa cơ thể. Yeah. You know, the heart, they saying that the heart is the middle of the body, so media, medium in the middle. Okay. The heart. And sternum, actually called, I think it's related to sternum. Liên quan đến cái xương ức, I think. So media sternum, nó là cái vùng tim và cái xương ức. Mediastinum. Alright, and cái này là cái vùng thôi nha, chứ không phải cái khoang nha. This is only the region of the heart and the sternum, mediastinum. But here we have something called pericardial cavity. Pericardial cavity. So cardio means heart, thuộc về trái tim. Cardio là thuộc về trái tim. Peri means ở xa nhất có thể, nằm ngoài nhất, nằm ngoài cùng nhất có thể, ở xa nhất có thể. So pericardial cavity nó gọi là khoang ngoài tim á. Let me check. Pericardial, nó là cái lớp màng tim. Pericardium. So pericardial cavity, nó gọi là khoang màng tim. Thì đương nhiên cái tim nó được bao phủ một cái màng, là pericardium. So pericardium is a membrane that surrounds the heart. And pericardial cavity, of course, contain the heart and that membrane. Cái khoang nó đương nhiên nó chứa tim và cái lớp pericardium đó. Okay? Okay. Alright, I think that's enough for today. There's a lot of things already. Okay. A lot of new terms. I think I will review The video. Yes, and Okay, anatomic so- position. Yes. I think I will study about the anatomy position first. Anatomical position, and then body planes, and then body cavities. Body cavity. Yes. Okay, tomorrow 3:30 we study, no? 3:30 mai phải không ta? Dạ đúng rồi. Yeah. Yeah. Okay, we'll continue with this one tomorrow then. Serosa and things like that. Okay. Okay, I'll see you tomorrow then. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.